chào, mình là Thầy Trang. Chào mừng đến với nhật ký mùa hè của mình. Mình bắt đầu chuyến hành trình này khi trời còn chưa sáng. 5 giờ sáng là mình đã đi ra khỏi nhà rồi. Và tầm 6 giờ mặt trời lên thì mình mới quay cho mọi người. Xong rồi đoạn này là 10 giờ sáng. Nói chung là mình đã chuyển rất nhiều tàu, nhưng mình kiểu không muốn mọi người mệt, thế nên là mình chỉ quay thế thôi. Lúc này thì mình đang get ready để chuẩn bị chuyển tàu tiếp. Bởi vì lúc này cũng đã sáng rồi, thế nên là phải trông xinh xắn, sáng sủa một chút. Ok. Đã 3 năm rồi kể từ cái lần cuối cùng mình đi du lịch một mình đến Heidelberg cho sinh nhật của mình năm 2020. Và bây giờ thì mình nghĩ là lúc để viết tiếp những cái chuyến du lịch của mình như thế này cùng với mọi người. Mình sẽ đưa mọi người đi. Ok, let's go. Hello. Cái hotel này nó có một cái phong cách rất là Halloween mọi người ạ. Halloween hơi sớm. Kiểu như là nó là một cái nhà rất là cổ, nhà truyền thống. Thế nhưng mà nó hơi bị truyền thống quá, nó hơi bị đáng sợ. Kiểu, đây nhá. Đây là cái đây là cái thẻ chìa khóa phòng. Mọi người thấy nó trông giống cái gì? Đi vào phòng có một cái tủ ở đằng sau đen đen kia, sợ vậy. Mọi người nhìn thấy không? Mọi người nhìn thấy nó không? Trời ơi, một màu đen huyền bí. Nó kiểu, ý là mình thích những cái đồ vintage thật, nhưng mà mình không thích cái màu tối như vậy. Nếu mà buổi tối ở đây chắc sợ ma chết mất. Thật sự luôn. Mọi người nhìn cái gương ở đây này, nhìn. Nó là cái gương mà kiểu, ý là đối với người ta là nó đẹp nha. Mọi người có thể nhìn thấy là những cái chi tiết này, hoa văn các thứ vẽ rất là xinh. Thế nhưng mà nhìn tổng thể thì nó lại trông hơi giống cái bàn thờ ở Việt Nam. Tại vì kiểu chắc là văn hóa khác nhau nên là cái cảm giác về một cái món đồ nó khác nhau ấy mọi người. Nhưng mà đối với mình thì đây là kiểu một căn phòng kiểu combo ác mộng ấy mọi người. Thảm màu đỏ, có đúng một cái đèn trần chắc chắn mình bật lên nó sẽ là màu vàng, và nó sẽ tối tối, nó không sáng được đâu ấy. Xong rồi tủ như thế kia. Xong rồi nhá, mình vừa livestream xong thì mình mở một bên cánh tủ ra. Bên này là cái chìa khóa như này, nhưng nó không có cái chìa khóa và mình không mở được ra, mình không biết ở trong này là cái gì. Này nữa, kiểu cái ghế này nó nhìn thẳng vào giường thì kiểu lúc mà mình ngủ mình sẽ cảm thấy rất là bất an ấy mọi người. Ghê quá. Lúc mình nhận phòng, cái bác chủ nhà ấy, bác ấy bảo là có một chiếc chìa khóa vẫn đang thất lạc, không biết là nếu mà có trong phòng thì đưa cho bác ấy nhé. Thì mình cũng cảm thấy hơi bất an, tại vì là phòng của mình có thể khóa lại, nhưng mà có một cái chiếc chìa khóa nó ở đâu thì không ai biết, thì cái đấy nó cũng không an toàn đúng không? Thứ hai nữa là cái nội thất phòng đấy nó rất là tối, kiểu như là nó, đấy mọi người nhìn thấy rồi đúng không? Nó mang lại một cái vibe rất là u ám luôn ý. Mặc dù là view rất đẹp, nhưng view ở đây mình còn có ban công cơ. Phòng này còn có ban công, phòng này rộng hơn gấp đôi luôn và có ban công. Cùng giá mình phải trả thêm 20 oi, mình trả thêm 20 oi. Tại vì là mình đã lật chăn rồi, mình đã dùng phòng một chút rồi. Và cũng mình thấy nó cũng hợp lý, tại vì bác ấy cho mình chuyển lên cái phòng này đẹp hơn và rộng hơn rất là nhiều. Thế nên là mình lại vui rồi. Trời ơi, vào đây một phát cảm thấy khỏe hẳn người lên luôn ý. Mình cảm thấy là mình có thể tiếp tục edit video được rồi. Lúc nãy là mình chỉ muốn đi ngủ thôi, và đi ngủ mình không yên tâm nữa. Hạnh phúc quá. Hãy tốt đẹp từ đây nhé, chiếc vlog này.
gosh mọi người ơi, mình vừa mới đi ra khỏi phòng, mình đóng cửa lại để mình đi ăn tối thì mình mới nhìn thấy số phòng của mình. Nhà số 21 đúng không? Nhưng mà ở dưới này nó ghi là Tottenham, tức là người chết mọi người ạ. Kiểu bên này là Gottenheim là cái gì đấy, chúa gì đó, khất thực gì đó. Còn bên kia là Schönfeldspitze là đỉnh cánh đồng đẹp hay cái gì đấy. Nói chung là rất đẹp nhưng mà mình là người chết. Không biết nữa, mình cứ thấy nó hơi có một cảm giác unsettled. I don't know. Mình đến ăn ở chỗ kia. Hàng xóm Gasthof Hosner Hofner over there. Chỗ đó. Tisch für eins. Nếu mọi người, mình đã có chỗ ngồi rồi đây. Tại vì mình ngồi một mình, thế nên là mình phải ghép vào đến một chị đang ngồi trước mặt mình. Hơi ngại một chút, nhưng mà chị cũng không hiểu mình nói gì, thế nên là không sao hết. Mình uống một cái đồ uống specialty, là kiểu đồ uống đặc sản ở đây. Gut. Ist gut, oder? Và nó tên là Meister Sauer. Uống thử xem có ngon không nhỉ? Nó như nước cam đó mọi người. Sao người ta nói với mình là nó là đồ có cồn đó. Nó kiểu cam nhưng mà hơi lên men một chút xíu thôi. Như kiểu người ta quên cho cồn vào ấy. To dã man luôn ý. Cái chị ngồi bên trước mình, chị chỉ có một cái bát tí xíu như này thôi, nhưng mình có một cái mâm này. Mình thấy rằng lúc đầu mình cũng phân vân không biết mình có nên gọi thịt hươu không, tại vì là mình sợ nó hôi, tại vì mấy cái con mà mình không hay ăn ấy, mình sợ nó hôi, nhưng mà nó cũng không hôi lắm, mình sẽ ăn thử. Ngon cực. Wow. Rất ngon, rất mềm luôn. Rất mềm và kiểu ý là nó juicy chứ không phải là nó bị ninh cho đến khô bã hết cả ra ấy. Y hệt nước cam là mình thấy nó không khác gì nước cam luôn ý. Thế mà uống xong lại say cơ. Thật kỳ lạ. Ôi đẹp quá. Ôi nhìn đấy. By the fire, your tiny hand in mine, you're 5 feet off the ground, you rest on my shoulder, the stars convey the light, so fragile in the night. Hello mọi người. Mình vừa mới về hotel, mình nói chuyện với cả cái bác chủ nhà ở dưới, ở chỗ reception ấy. Xong mình hỏi là bác ấy có thời gian không, mình muốn hỏi một chút về tên của những cái phòng ở đây ấy. Tại vì phòng của mình là Tottenham, thế nên là mình cũng hơi sợ. Thế xong rồi bác ấy bảo là không, đây là tên của những cái ngọn núi ở quanh đây. Phòng nào nhìn ra núi nào thì sẽ tên như thế. Thì tức là phòng của mình nhìn thẳng ra là sẽ thấy Tottenham. Ok, có thể yên tâm đi ngủ tối nay được rồi. Hello mọi người, mình đang ngồi tìm nhạc để edit video tuần này, cái video đồng cỏ vui vẻ của chúng mình tuần này. Thế thì mình đang tìm mấy cái bài mà nó kiểu nó không lời, xong rồi nó chill mà nó kiểu hòa bình với thiên nhiên ấy. Tại vì âm nhạc là một cái phần rất là quan trọng trong mỗi vlog của mình, thế nên là mình chọn rất là kỹ. Và nhiều khi mình cũng ngồi nghe nhạc trước để kiểu cảm thấy inspire, để cảm thấy là ok, tiếp theo mình quay cái gì để nó hợp với nhạc, rồi nhạc nó hợp với cảnh gì của mình, kiểu thế. Cái nguồn nhạc mà mình dùng là Epidemic Sound. Ở đây chỗ này nó có một cái nhá,
For Your YouTube Channel. Tức là kiểu mình hay dùng nhạc ở đây ấy, thì nó sẽ hiểu được là kênh của mình hay dùng những cái bài nhạc như nào, thể loại nào các thứ. Xong rồi nó sẽ recommend cho mình thêm, thì mỗi lần mình vào thì mình có thể tham khảo ở đây rất là nhanh. Hoặc là mọi người cũng có thể vào thẳng kho nhạc ở trong, nói chung là nó kho nhạc vô biên vô tận luôn đấy mọi người, nhạc gì cũng có. Bạn nào đang có hứng thú tìm hiểu kiểu tìm nhạc để làm YouTube hay là bất cứ một cái nền tảng nào mọi người cần nhạc nó không bị dính bản quyền ấy, thì mọi người có thể dùng của Epidemic. Và nhạc ở trên này mặc dù là nó rất là nhiều, hơn 90.000 soundtrack, nhưng mà nó rất là dễ tìm. Như kiểu mọi người có thể nhìn ở đây nhá, mọi người có thể ấn vào Music hoặc là Sound Effect. Đó là nó chia làm hai, Music hoặc là Sound Effect. Thì ấn vào Music xong rồi nó sẽ có hàng loạt những cái filter để mình có thể tìm được ra cái thể loại nhạc mà mình thích, cái bài nhạc mà mình thích một cách specific nhất. Và mọi người cũng có thể vào cái phần popular track để xem là những cái bài nhạc nào đang hot, mọi người đang dùng nhiều nhất, thì có thể nó sẽ là những cái bài đã được chọn lọc ấy, đã hay rồi. Đấy, nói chung là tìm nhạc ở trên này thì rất là dễ và nguồn nhạc rất là nhiều. Nên là nếu như mọi người đang tìm nhạc cho kênh YouTube của mình thì mọi người có thể tham khảo Epidemic. Mình thấy đây là một cái nguồn nhạc rất là xịn. Có những cái YouTuber mà mình cũng hay xem như là Linh Trương này, hoặc là Your Mom Ashley này, cũng là creator mà dùng Epidemic Sound. Thế nên là mọi người có thể tham khảo nha. Ok, tôi đi tìm nhạc tiếp đây. When come back? I will check out tomorrow. No, From Kennedy, the hotel. Come back to the hotel? I don't know, maybe in the afternoon, like 5 or 6 o'clock. Do you want call? And we pick up you. Yeah, perfect, yeah. Do you have a telephone number? Tầm khoảng 11 giờ thì mình tới Königsee, hay còn gọi là King's Lake. Và đây là một trong những cái hồ đẹp nhất ở vùng Bayern, và thiên nhiên ở vùng Bayern là cái nơi đẹp nhất nước Đức. Wow, nội thất ở trong cũng xinh nữa. Đẹp vãi. Hôm nay thì chúng mình sẽ lên một cái ferry boat, xong rồi đi dọc Königsee đến một cái địa điểm tên là Salet, và từ đó chúng mình sẽ đi bộ đến Obersee. Nếu mọi người có đi du lịch Đức đến cái vùng Bavaria Bayern này ấy, thì mọi người rất là nên đến Königsee, tại vì là đây là cái hồ sâu nhất và sạch nhất ở nước Đức. Bắt đầu từ năm 1909 thì trên hồ này bắt đầu cho thuyền bé đi lại. Thế nhưng mà chỉ có là thuyền điện thôi, hoặc là những cái xuồng nhỏ như mọi người có thể nhìn thấy thôi. Thế nên là không có một giọt dầu nào có thể xuất hiện ở trên cái hồ này cả. Nói chung là cực kỳ sạch. Nước này có thể uống được luôn mọi người ạ. Có bơi được không? Lạnh lắm à? Nhưng mà thật ra nước này mà nhảy xuống cũng không đến nỗi đâu. So cute. Thấy không?
Ok đấy. Nhưng mà đây là đặc sản ở đây, cá hun khói. Đó. Nhưng mà nó đang nhìn mình chung kinh mất. Nhưng bạn mình bảo là rất ngon. Mày ăn thử cái da chưa? Chưa, Tâm chưa dám, tại vì trông nó cứ sợ sợ ấy. Dạ. Thật này, đẹp không? Được nha, 10 điểm. Ngon mà đúng không? Nhờ thịt ngọt vãi, không bị mặn. Không được đánh giá qua vẻ bên ngoài. Hello mọi người. Ở trên kia là những con bò kìa, trên núi kia kìa. Mọi người nghe thấy tiếng chuông cổ của chúng nó, tiếng suối các thứ không? Hay vãi. Vừa có một sự bất lợi xảy ra với mình. Một sự bất lợi. Nghe hơi kỳ lạ nhỉ. Mình muốn air video ngày hôm nay. Mình đã làm xong hết rồi, mình chỉ cần ấn public là nó air thôi à. Thế nhưng mà mình không ngờ tới là ở đây không hề có một vạch sóng nào, kiểu gọi điện cũng không được luôn nữa là internet ý. Mình cứ nghĩ là đi lên trên này, ở những cái nhà hàng ở trên núi ấy, người ta vẫn sẽ có internet. Nó không gì người ta liên lạc kiểu gì. Nhưng mà người ta không có nhu cầu liên lạc hay sao mọi người ạ. Không ai có sóng, không ai có cái gì cả luôn ấy. Kiểu bây giờ mà mình lạc ở đây thì coi như là chấm hết luôn ấy. Không có một cách nào để liên lạc với ai cả. Mẹ ơi, thế đi lên đấy kiểu gì nhở? 안녕 나의 이름아 Đi thêm khoảng 10 đến 15 phút nữa thì mọi người sẽ thấy Overzee. Đây là một cái hồ nhỏ ở trên núi và nó kiểu biệt lập với mọi người, nước của nó là nước ở trên núi, thế nên là rất là trong, rất là sạch luôn. Và ở trên này thì cũng khá là lạnh, nước khoảng 15 đến 20 độ. Thế nhưng mà hôm nay là một ngày trời nắng, thế nên là cũng có một vài người xuống bơi. Và mình không thể bỏ lỡ cơ hội được, mình đã đi rất xa rồi và mình đã đi đến tận đây rồi, thế nên là mình cũng xuống bơi. Soft ice thứ 2 trong ngày của mình. Nghiện soft ice ở đây rất ngon. Không, ý là ở đâu nó cũng thế thôi nhưng mà rất phù hợp. Wow. Quake. Nếm ốc quế ngon không? Chill nhỉ? Nhưng mà ốc quế của mày có sô-cô-la mà. Có. Nó ỉa đầy hồ. Perfect strangers
just the two of us. 침묵 속에 대화 till the sun down. 말하지 않아도 만지지 않아도 알 수 있는 사람도 있구나. After all, we are lonely souls. 단 그러니까 다른 fishbowl. Hello mọi người, bạn mình đi về rồi và bây giờ mình đang ngồi trong một cái chòi như này. Tới đây là cái bàn nhưng mà mình không thấy ai ở đây cả nên mình ngồi lên đây. Mình đang đợi cái bác lúc sáng mà đưa mình đến đây, bác ấy đến đón mình về. Cảm giác kiểu đi du lịch một mình nhưng mà có mọi người xung quanh giúp đỡ, nó rất là ấm lòng ấy mọi người. Lúc mà mình đi ở trên xe mình nói chuyện với hai cái bác đấy, mặc dù hai bác ấy cũng không nói tiếng Anh và cũng không nói tiếng Đức quá giỏi, thế nhưng mà kiểu các bác ấy rất là tốt ấy. Xong bảo là thế chiều có cần đón không, xong cho số điện thoại các thứ, như kiểu là các cô các bác ở nhà Việt Nam ấy mọi người. Đáng yêu vậy. Mình không biết ngày mai mình sẽ làm gì đây. Mặc dù hôm nay mình nói là mình sẽ chill, thế nhưng mà mình vẫn bị bận trong đầu mình cái chuyện phải đăng video YouTube, mà có một cái sự cố nhỏ đấy là lên trên núi không có sóng thôi. Nghĩa là mình đã chuẩn bị kỹ rồi, mình chỉ cần ấn public nữa thôi là được. Thế nhưng mà không có một vạch sóng nào luôn, không có bất cứ một cái gì để kiểu liên lạc với thế giới loài người luôn. Mình cảm thấy dạo gần đây mình không đăng được video nhiều và mình cũng hay bị trễ hẹn với mọi người ấy. Mình rất là áp lực về cái chuyện đấy, kiểu mình bị buồn ấy. Oh my god. Cái gì vậy? Không, cái bác đấy bác ấy đến bây giờ thì sao bác ấy tưởng là mình ngồi đợi không thấy bác ấy, xong mình khóc. Như là kiểu Hello mọi người, mình đã quay trở lại hotel rồi đây. Đúng lúc mình nói cái đấy, mình bảo là hai bác ấy đến đón mình, hai bác ấy đến đón mình thật luôn. Cái kiểu rõ ràng hôm nay đi chơi rất là vui nhá. Xong rồi tự nhiên kiểu nghĩ đến cái gì đấy, nên tự nhiên nó lại ập tới. Thế ra từ đầu năm nay đến bây giờ có rất nhiều thứ xảy ra với mình, có rất nhiều chuyện và kiểu ảnh hưởng đến tâm lý các thứ của mình ấy. Thế nhưng mà mình là một đứa rất là hiếu thắng ấy mọi người. Thế nên là mình có cái gì khó khăn ấy là mình luôn luôn nghĩ là mình sẽ phải làm một cái gì đó để nó, mặc dù nó khó khăn nhưng nó sẽ đưa ra cho kết quả tốt, chứ không phải là nó khó khăn xong mình khóc xong rồi mình chạy trốn xong rồi mình shut down. Thì mình đấy không bao giờ là sự lựa chọn của mình ấy. Mình luôn luôn chọn là ok, tình hình rất khó khăn nhưng mình sẽ biến chuyển nó một cách nào đấy thành một cái gì đấy tốt. Thế xong rồi năm nay mình 25 tuổi, xong mình cũng bị khủng hoảng mid-20s crisis ở mình không biết nữa. Kiểu tự nhiên mình cảm thấy rất vội phải làm được một cái gì đấy, rất vội phải tốt hơn, rất vội phải hạnh phúc. Kiểu mình rất vội ấy mọi người. Nên là mình cảm thấy kiểu nó là một cái áp lực, nó đè lên người mình từ cái ngày sinh nhật của mình đến bây giờ. Mình làm cái gì mình cũng rất là quyết tâm, nhưng mà rất là căng thẳng ấy mọi người. Và như thế thì nó mệt, và mình thì không cho phép bản thân của mình được gọi là gì? Được trầm lắng, được kiểu được dừng lại. Mình không muốn dừng lại, mình luôn nghĩ là mình cứ phải cố hơn nữa. Nếu mà mình cảm thấy mệt thì tức là mình đang đi lên, mình đang tốt lên. Thì có thể là đúng như thế thật. Nhưng mà từ đầu năm đến giờ mình nhìn lại, mình cũng thử rất nhiều thứ, làm được rất nhiều điều. Mình luôn luôn nói là chúng mình phải yêu thương bản thân các thứ. Thì mình nghĩ là mình làm được một cái khía cạnh của nó thôi. Mình kỳ vọng rất nhiều vào bản thân mình, muốn cố gắng rất nhiều thứ. Bố mẹ mình thì không bao giờ áp đặt cho mình bất cứ cái gì, nhưng mình lại trở thành cái nhân vật đấy đối với cuộc đời mình ấy. Nhưng mà mình là người ép bản thân mình phải như này, phải như kia, phải cố cái này, phải cố cái kia, phải làm được cái này, phải làm được cái kia, để cho chính mình hài lòng. Mình chỉ biết là ok, Thầy Trang phải thức dậy và phải cố gắng ngày hôm nay, và ngày mai lại thức dậy và phải cố gắng ngày mai. Kiểu nhá, mình đi cái này là để nghỉ dưỡng, để chơi, để chill đúng không? Nhưng mà mình vẫn không thể nào thoát khỏi được cái sự ám ảnh là mình phải quay mọi thứ thật đẹp, thật hoàn hảo. Mình
trong đầu mình lúc nào cũng kiểu chạy một cái đường dây kịch bản. Mình phải quay cái gì nhở, mình phải chụp cái gì, mình phải cố làm được thật nhiều hoạt động, video mình phải thật dài, phải thật ý nghĩa, phải thật hay các thứ. Nhưng mà mình không nghĩ cho bản thân mình nữa ấy, mọi người. Mình cảm thấy đấy là một cái phần thiếu của mình, một cái phần thiếu ở trong con người mình, trong video của mình. Đấy là mình không nghĩ cho cảm xúc của bản thân. Tự nhiên mình ngồi nói như này mình mới nhận ra cái điều đấy mọi người. Mình vừa nói như kiểu mình đang nói với chính mình ấy. Đúng. Nhưng mọi người, mình sẽ thoải mái, mình sẽ quay những thước phim linh tinh. Nói linh tinh nhiều quá. Thôi được rồi. Hôm nay thì không có ai đưa mình ra hồ, thế nên là mình đã ra sớm để đợi bus. Và ở đây thì mình đã gặp một bà cụ rất là dễ thương, kiểu đáng yêu lắm ấy, kiểu ngồi xuống một cái xong rồi bắt chuyện, xong nói chuyện rất là nhiệt tình, xong kể chuyện này chuyện kia rất là vui. Meine Eltern habe ich hier gehabt, die sind am Friedhof. Komm ich gar nicht hin. Kann gar nicht so weit laufen. 30 Jahre, ich wohne ja noch in München. Oh. Ich war früher in Augsburg, in der Nähe von München. Ja, schön. Ja, ich studierte. Ist nicht so groß. Nicht so groß, aber süß, gemütlich. Ja. Aber sie sind sehr schön und gesund für ihr Alter. Ja, ich muss. Wenn ich nicht mehr kann, wenn ich das Ding nicht mehr brauche. Ich war ja nie krank. Ich habe nie eine Krankheit gehabt. Meine Schwester, meine war im Krankenhaus.
Einmal Krankenhaus, zweimal Krankenhaus. Und die wollte auch mal. Ich war immer gesund. Und hab das jetzt. Hai bà cháu ngồi nói chuyện với nhau cho đến khi bus đến thì mình hỏi bà là bà có lên bus này không? Thì bà bảo là không, bà bị đau chân thế nên là bà chỉ đi bộ từ nhà ra bến bus hàng ngày rồi lại đi về thôi chứ bà không đi đâu cả. Kiểu vừa thương nhưng mà vừa đáng yêu vậy. Hôm nay chúng mình sẽ đi cáp treo lên núi. Cheryl lives down in the south, working at the Waffle House, has a second job at midnight when it's time to leave. Costs $7.50, never seems to pay the rent. You gotta have a trick or two that's hidden up your sleeve. Hello mọi người, mình đang ở giữa của cái núi này. Mình có hai cái trạm dừng, là một trạm dừng ở giữa núi và một trạm dừng ở trên đỉnh núi. Thì mình dừng lại ở giữa tại vì mình muốn đến cái chỗ Prisberg Am. Nhưng mà hôm nay mình ngu quá, mình lại đi đôi giày búp bê này. Nghĩa là lúc đầu mình tưởng là mình chỉ cần đi cáp treo lên là nó sẽ khung cảnh đẹp sẽ bày ra trước mắt. Thế nhưng mà không phải, mình phải đi bộ thêm 1 tiếng rưỡi nữa mới đến cái chỗ đấy. Thì mình đang kiểu debate ở trong đầu, thực ra mình đang đi rồi. Nhưng mà mình nghĩ là mình có nên đến đấy không, hay là mình nên đi cáp treo lên thẳng đỉnh núi để quay cảnh ở trên đấy. Thế nhưng mà tại vì cái ảnh ở trên mạng nó rất là đẹp luôn ý. Trên đấy có một ngôi nhà nhỏ gỗ, ngôi nhà gỗ nhỏ xinh, xong rồi là có mấy con bò. Cảnh đẹp lắm ấy, như kiểu là chuyện cổ tích ấy mọi người. Thế nên là mình đã quyết định đi lên đấy. Xong rồi mình sẽ đi thật nhanh, 1 tiếng rưỡi lên ở trên đó, xong rồi 1 tiếng rưỡi về, xong rồi đi lên đỉnh núi, xong rồi đi cáp treo thẳng xuống dưới. Và chúng mình sẽ lại quay lại Königssee để tắm hồ một lần cuối. Hy vọng là mình sẽ làm được hết tất cả những điều đó trong buổi chiều ngày hôm nay để kịp giờ đi về. Ok, đi thôi. Trước khi bắt đầu leo thì mình đã hỏi một cái người từ trên núi đi xuống là đường đi có dốc lắm không. Thì người ta bảo là không, nó kiểu thoải thoải thôi. Thế nên là mình đã quyết định đi. Và đúng là đường khá là dễ đi, thế nên là đôi giày như mình cũng có thể đi được như mọi người. Nếu mọi người đi cùng bạn bè nữa thì sẽ kiểu cảm thấy con đường ngắn hơn. Cứ đi một đoạn là sẽ có một cái vòi nước suối chảy từ trên núi xuống rất là mát. Thì mọi người có thể uống cũng được, hoặc là mọi người có thể rửa chân rửa tay các thứ cho mát. Vì hôm nay là một ngày, nhưng mọi người có thể thấy là trời rất là nắng. Cứ đi khoảng 15-20 phút thì mọi người sẽ lại gặp một cái nhà gỗ nhỏ như thế này. Lúc đầu thì mình nghĩ là chỉ có cái Prisberg Am mà mình sắp tới ấy là nó là một cái nhà gỗ duy nhất ở trên rừng thôi. Nhưng mình cũng không hiểu sao những cái nhà gỗ khác họ không mở cửa đón khách, kiểu nó im lìm luôn á. Try with everything we have just to make it by. Yeah, we try. Try with all our heart and soul just to feel alive. Đây là cái cỏ mà mình vẽ hồi mẫu giáo này. Cỏ kiểu như thế này. Was machst du mit dem Film? Also, ich mache YouTube-Video. Ah, okay. Ja. Bist du ein YouTube-Star? 100.000. Und dann schauen die zu, wie du die Milch trinkst. Okay. Ah, kann ich noch ein Johannisbeer-Schorle haben? Johannisbeerschorle? Ja.
Mình có hỏi chị chủ quán về mấy con bò, thế nhưng mà chị bảo là hôm nay trời nắng quá, thế nên là chúng nó trốn đi đâu hết rồi. Mình cũng hơi thất vọng một chút, tại vì lúc đầu mình nghĩ là đi 1 tiếng rưỡi lên đây thì chỗ trên này nó sẽ là một cái khu gì đấy mọi người không? Khu có nhà, có cảnh, có bò, có này kia. Thế nhưng mà không, nó chỉ là một cái ngôi nhà gỗ nhỏ xinh xinh thôi. Và lúc đấy thì mình mới nhận ra là thì ra là không phải là đi lên đây để tận hưởng một cái gì đấy, mà là suốt cả cái quãng đường đi của mình ấy là mình đã được tận hưởng cái thiên nhiên rồi các thứ rồi. Và đúng là mình nghĩ lại thì trên cái quãng đường đi đầu óc của mình rất là thư thái. Mình nhìn cái này, mình ngắm cái kia, mình đi lại, mình đặt máy quay rồi mình làm này làm kia. Đấy chính là cái quá trình, đấy chính là cái kỷ niệm của mình với cái vùng đất này. Chứ không phải là mình phải đi lên đây để mà mình tìm thấy một cái gì đấy thật đặc biệt. Mọi người, mình vừa ở cái Prespekt đi ra, bây giờ mình sẽ đi xuống 1 tiếng rưỡi nữa, đi xuống dưới kia. Hôm nay mình không gặp một con bò nào ở trên này cả. Trời ơi, Prespekt scam. Không có con bò nào hết. Nhưng mà cảnh trên này thì rất là đẹp. Và sữa cũng ngon nữa. Nhưng cái sữa mà vắt trực tiếp từ con bò ấy, nó không kiểu creamy, nó không kiểu mịn như là cái sữa mình mua siêu thị đâu. Nó kiểu là sữa kiểu nó hơi nước xong rồi sữa xong rồi có những cái váng nữa, chứ là rất là ngậy, rất là ngon. Cái quãng đường đi xuống này mới gọi là khó này, tại vì là cái đôi giày của mình đi lên thì nó rất là thoải mái, thoải mái một cách bất ngờ. Kiểu như là nó rất là thoáng nhá, xong rồi nhẹ nhàng, nhưng mà đi xuống thì nó sẽ rất là dễ bị trơn trượt đi mọi người. Mình cảm thấy là mình sẽ dập mông một lúc nào đấy, mình kiểu bị trượt ấy. Và cái này rất là xịn nha. Mình xin được trao giải gậy leo núi cho cái chân máy của mình. Đúng vậy. Ok, bây giờ chúng mình đi xuống. Hello mọi người, mình đã ở trên cái cáp treo đi xuống rồi đây. Lần này một mình ngồi một cái cáp treo mình hơi sợ mọi người ạ. Kiểu bình thường có một người khác ngồi cùng thì mình cảm thấy yên tâm hơn ấy. Không biết nữa, nhưng mà lần này có một mình. Nhưng mà cảnh rất đẹp. Em ơi, mình cháy đen xì luôn rồi. Kiểu tay của mình vừa đen vừa đỏ ấy mọi người. Chắc là về nhà nó sẽ bong da ra. Mình trong lúc 3 giờ sáng lúc mà pack đồ mình đã quên mang kem chống nắng body, nên là bây giờ tôi đen như một cục than. Phải 5 năm rồi mình chưa leo núi như thế. Lần đầu tiên mình leo núi, ở đây có một cái hồ đẹp. Đây là hồ nhân tạo mọi người, người ta làm thành cái hồ này để nước vào các thứ để bơi. Nhưng mà mình không biết là mình đi xuống đây kiểu gì. Phải đi bộ từ trên xuống, nhưng mà thôi mình nghĩ là mình sẽ xuống Königsee để bơi dưới đấy. Mặc dù mình không có đồ bơi, hôm qua mình có một cái đồ bơi nhỏ nhỏ thì nó ướt, xong rồi mình để trong túi của bạn mình, thế là bạn mình cầm về outdoor mất rồi. Hôm nay mình không có đồ bơi, hy vọng là xuống dưới đấy mua được cái gì đó để mặc. Vì mình rất muốn bơi ở hồ sau khi mà mình leo núi xong. Rất là kiểu intense, kiểu như là cơ các thứ của mình rất là căng, xong bây giờ mình xuống mình thả trôi trong dòng nước, nó rất là tuyệt vời. Trời ơi, tôi rất là vui. Bình thường nhá, mình nghĩ là đi ở trên núi như thế, không có sóng, không có mạng, không có gì cả, thì mình sẽ có rất nhiều suy nghĩ, rất nhiều thứ phải nghĩ. Nhưng mà không, tuyệt nhiên trong đầu mình không có một suy nghĩ nào hết. Kiểu là leo núi là một cái kiểu thiền của mình ấy mọi người, mình không thể ngồi im để thiền được. Nên mình cảm thấy là leo núi là một cái cách thiền thật tuyệt vời. Kiểu mình chỉ tập trung mình leo thôi, tập trung vào leo núi, tập trung vào hơi thở của mình và đi lên đến đỉnh, xong rồi cảm thấy rất vui, xong rồi được uống sữa ở trên đấy, xong rồi cảm thấy rất tuyệt vời, cuộc sống thật tươi đẹp. Với cả nhá, mình cảm thấy là khi mà mình đi du lịch một mình như này, mình leo núi một mình ấy, thì tự nhiên mình mở lòng hơn, mình open với tất cả mọi người xung quanh, xong rồi có những cuộc nói chuyện rất là vui. Và mình cảm thấy thật sự là mình có kỷ niệm với nơi này. Chứ còn bình thường nếu mà đi với một người khác hay là kiểu tập trung quay video quá, kiểu ý là
Nếu mà đi với bạn chẳng hạn thì nó sẽ là kỷ niệm của mình với bạn mình. Nhưng nếu mà đi một mình thì nó sẽ là kỷ niệm của mình với nơi này. Mọi người hiểu không? Cho nên là mình cảm thấy lần này là một trải nghiệm rất thú vị. Mình sẽ tiếp tục làm điều này. Mình muốn đi trượt tuyết vào mùa đông nữa. Mình muốn đi Thụy Sĩ vào mùa thu. Chúng mình sẽ đi hết các nơi với nhau nhé. Và chúng mình đã đi đến cuối của cuộc hành trình rồi. Trời ơi, sau một ngày gọi là cardio từ chân lên đến đầu thì mình đã chọn kết thúc ngày hôm nay bằng việc đi bơi. Rất là chill ở ngoài hồ. Không hiểu tại sao cái thuyền, cái mũi thuyền ở đằng này mà mình lại phải ngồi hướng này thì mới lái được. Mình mới đi được. Thì mình nhìn đường kiểu gì? Hey, tại sao thiết kế như thế nhỉ? Sweet Lord, it is too much for me. You got me on my knees. I know I should just walk away, but your hold on me won't give me away. I can't shake it, I can't break it, I can't get away from you. You pull me in. Where are you from? I'm from Vietnam. Vietnam? Yeah. Are you like an influencer or something? Yeah, I'm a YouTuber. Oh, very cool. Have fun, thank you. Yeah, have fun. Hello mọi người, bây giờ chúng mình sẽ quay trở về. Bắt đầu từ giây phút này, bây giờ là 5 giờ 30. Lẽ ra mình phải rời khỏi đây từ 5 giờ. Nhưng mà bây giờ là muộn nửa tiếng rồi. Và 6 giờ 50 thì mình sẽ có cái chuyến tàu cuối cùng đi về Augsburg. Chuyến tàu cuối cùng của ngày hôm nay, nếu như mà mình lỡ cái đấy thì mình sẽ phải ở lại đây và mình chưa có chỗ ngủ. Thế nên là bắt đầu từ giây phút này chúng mình sẽ không còn chill nữa. Chúng mình sẽ chạy đua. Đầu tiên là đua thuyền, sau đó thì sẽ là đua taxi. Xong rồi thì mình phải về lại hotel lấy cái vali, xong rồi chạy ra Hauptbahnhof. Chuyến đi của chúng mình lần này đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã xem đến tận đây và đồng hành cùng mình. Cảm ơn mọi người vì đã luôn đồng hành cùng mình. Hẹn gặp mọi người trong những chuyến đi lần sau của mình nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại vào tuần sau. I love you. Bye. Comment mặt trăng.